Đối với người chăn nuôi trâu bò, thì mỗi con trâu bò đều có giá trị kinh tế cực kỳ lớn. Khi thời tiết mùa đông lạnh giá, trâu bò mất lượng lớn năng lượng để chống lạnh và sức đề kháng của trâu bò giảm, tạo điều kiện cho vi sinh vật có hại phát triển mạnh mẽ và gây bệnh. Vì thế chúng rất dễ mắc bệnh, nhất là các bệnh đường hô hấp, hoặc thậm chí là trâu bò có thể bị chết do quá lạnh. Nhất là đối với những con trâu bò non dưới 6 tháng hoặc những con đã già. Vì vậy bà con cần chủ động bảo vệ đàn vật nuôi nhà mình, giữ ấm và phòng tránh dịch bệnh trên trâu bò, để giảm thiểu tối đa thiệt hại về kinh tế. Bà con cần chú ý một số biện pháp sau để đảm bảo an toàn cho đàn trâu bò nhà mình trong mùa đông. Đầu tiên là chuẩn bị chuồng trại và giữ ấm cho trâu bò. Trước khi bước vào mùa đông, bà con cần kiểm tra, gia cố lại chuồng trại, củng cố nền chuồng, mái che, tường bao quanh, đảm bảo nền chuồng luôn khô ráo, đảm bảo đủ ấm, không bị gió lùa, mưa hắt vào chuồng. Nếu cần có thể cho trâu bò mặc thêm bao tải, chăn ấm và cho trâu bò uống nước ấm, ăn uống đủ chất. Chuẩn bị các thiết bị sưởi ấm cho trâu bò như than củi, đèn sưởi hoặc bếp sưởi. Chuồng trại nên xây dựng theo hướng đông nam tránh gió lùa, mưa trong mùa đông. Thứ hai là chuẩn bị đầy đủ thức ăn cho trâu bò. Vì vào mùa đông lạnh giá, cơ thể trâu bò cần lượng lớn năng lượng để chống lạnh, do đó cần cho bò ăn uống đầy đủ và đảm bảo đủ dinh dưỡng. Nên cần chủ động dự trữ thức ăn cho bò, như rơm, cỏ, ngô, khoai sắn. Tận dụng triệt để nguồn phế phụ phẩm nông nghiệp để chế biến thức ăn cho chúng, đặc biệt là rơm, thân, lá cây ngô trong vụ thu đông, và trồng thêm cỏ ngọt để đảm bảo lượng thức ăn cho trâu bò. Chủ động ủ chua các loại thức ăn thô xanh để dự trữ trước mùa đông. Thứ ba là chăm sóc nuôi dưỡng tốt, cho trâu bò ăn uống đầy đủ thức ăn, nước uống sạch. Tốt nhất nên cho bò uống nước ấm, nhất là vào những ngày thời tiết lạnh. Bổ sung thêm thức ăn tinh và các loại vitamin, chất khoáng bổ trợ để tăng cường sức đề kháng và tăng khả năng chống đỡ bệnh cho trâu bò. Bà con có thể dùng sản phẩm Glucan C pha với nước ấm hoặc trộn thức ăn để tăng sức đề kháng cho trâu bò. Thứ 4 là vệ sinh thú y tốt và tiêm phòng vaccine đầy đủ. Đảm bảo vệ sinh chuồng trại sạch sẽ. Cần thường xuyên quét dọn vệ sinh chuồng trại, định kỳ phun thuốc khử trùng 1 đến 2 lần trên tuần để vệ sinh tiêu độc khử trùng và tiêu diệt mầm bệnh. Thực hiện tốt công tác tiêm phòng định kỳ, tiêm phòng đầy đủ cho trâu bò các bệnh như lở mồm long móng, nhiệt thán, tụ huyết trùng, viêm da nổi cục. Đặc biệt, trước mùa rét phải tẩy ký sinh trùng cho trâu, bò. Kiểm tra phát hiện kịp thời những trâu, bò có biểu hiện bệnh sán lá gan, ký sinh trùng đường máu để tranh thủ tiêm phòng, điều trị vào những ngày nắng ấm. Bà con có thể sử dụng sản phẩm phòng trị nội ngoại ký sinh trùng dạng bột trộn Ivermectin 6WS hoặc tiêm Ivermectin để phòng và trị các bệnh do giun tròn và ngoại ký sinh trùng gây ra. Dùng sản phẩm Fluconic 340 để tiêm phòng trị sán lá gan, hoặc tiêm Intermectin Super để phòng và trị cả giun tròn, ngoại ký sinh trùng và sán lá gan. Dùng sản phẩm Chiponin Super hoặc Imochem 120 để tiêm, giúp phòng trị bệnh ký sinh trùng đường máu trên trâu bò. Vừa rồi Dr. Vet đã vừa giới thiệu đến bà con các biện pháp chống rét và phòng bệnh cho trâu bò vào mùa đông. Hy vọng đã đem lại thật nhiều thông tin hữu ích cho bà con. Cảm ơn bà con đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.